Xin chào tất cả mọi người. Rất vui được gặp lại tất cả mọi người trên video này của kênh Hoa Lan Nông nghiệp. Và đến với nội dung của video ngày hôm nay thì kênh mình sẽ chia sẻ một phương pháp để trồng cho những cây lan hồ điệp sẽ được sống dễ dàng và rất là đơn giản. Và mọi người cũng đã biết ở trên YouTube hoặc là trên các trang thông tin truyền thông có rất là nhiều cách để trồng hồ điệp, nhưng mà không có cách nào gọi là chuẩn nhất, mà chỉ có trồng cho cây lan hồ điệp nó sẽ sống tốt nhất và khi ra hoa nó sẽ đẹp nhất. Tại vì trồng chuẩn hay không nó tùy vào địa phương và khí hậu của từng vùng. Có vùng thì nắng nóng, có vùng thì độ ẩm nó cao, cho nên vấn đề mà trồng chuẩn nhất thì nó không chính xác, chỉ có trồng sống hay không nó mới chính xác thôi. Và điều kiện khí hậu ở tại quê của mình là 6 tháng nắng và 6 tháng mưa, cho nên bây giờ là vào mùa nắng, mình sẽ hay trồng và để lại cái giếng cũ của cây hồ điệp. Tại vì những cái giếng này nó sẽ giúp giữ nước rất là tốt và nó giúp cho cây phát triển nhờ các chất dinh dưỡng từ lúc nó đã được trồng trong nhà vườn, và khi nó ra ngoài đây nó vẫn được thừa hưởng một ít ở trong cái chất đó. Và video này mình sẽ trồng một cây lan hồ điệp đang hoa và mình sẽ giữ lại ngọn hoa để chơi hết mùa hoa. Và mình sẽ trồng như thế nào để giúp hoa luôn khỏe, nó không bị ảnh hưởng trong quá trình trồng, nhưng mà nó vẫn phát triển tốt và ra rễ sum xuê nhờ các chất hữu cơ từng có ở tại nhà của mọi người. Về tình trạng cây thì cây đang hoa và rất là khỏe, nhưng mà ở phần lá non thì nó đang bị dập, nhưng mà nó không ảnh hưởng gì đến với các vấn đề trồng. Tí nữa mình sẽ ngắt bỏ phần dập đó, tuy nó hơi mất thẩm mỹ. Và mình sẽ trồng trong chậu nhựa có rất là nhiều lỗ giúp cho rễ luôn thông thoáng. Và chất trồng còn gọi là giá thể thì mình sẽ trồng bằng than. Mình rất là thích trồng cây hồ điệp trong than, tại vì nó rất là ít bệnh và nó hạn chế được vấn đề về nấm bệnh đối với cây hồ điệp. Sau khi lấy cái lan hồ điệp ra khỏi bầu thì hãy kiểm tra lại bộ rễ. Nếu mà rễ nào nó đang bị thối và bị bệnh do nấm hoặc là do vi khuẩn thì mình sẽ tiến hành cắt bỏ, không có nên sử dụng. Sau khi đã cắt bỏ những rễ bị thối hỏng thì mình sẽ tiến hành bỏ một ít lớp rêu để cho nó vừa với cái chậu mình trồng. Tại vì khi trồng cây hồ điệp thì tùy vào kích thước của cây mà mình sẽ chọn kích thước của chậu. Không có nên trồng cây nhỏ trong chậu quá to hoặc là cây quá to trong chậu nhỏ. Những cái này nó không tương đồng với nhau, nó sẽ làm cho cây bị vấn đề và nó không có bung được bộ rễ. Và mình sẽ giữ lại một nửa lớp rêu để giữ lại các chất dinh dưỡng để nuôi hoa trong giai đoạn đang trồng. Mọi người có thể thấy được ở trong giữa lớp rêu những cái chiếc rễ cũ, lúc còn chưa đổ chậu thì nó nằm ở trong này, cho nên bây giờ bỏ ra một nửa nó sẽ giúp cho các rễ nó sẽ thông thoáng và nó sẽ quang hợp, giúp cho cây phát triển rất là tốt. Tại vì mình đã nói ở những video trước, ở trong rễ của cây lan hồ điệp nó vẫn có các diệp lục và nó vẫn giúp cho cây quang hợp để phát triển. Và đối với chất trồng thì mình sẽ sử dụng than. Than này ở mình gọi là than củi, còn ở khu vực ngoài Bắc sẽ gọi là than hoa. Than này nó có khả năng chống bệnh nấm rất là tốt. Nó có thể ít ẩm hơn vỏ thông hoặc là xơ dừa, nhưng mà vấn đề về bền cây thì nó rất là ít.
Không phải là không có, nhưng mà nó rất ít khi xảy ra. Mọi người có thể trồng theo con mắt thẩm mỹ của mọi người, nhưng mà đối với mình, trồng thì nó phải cố định. Tại vì khi cố định thì các đầu rễ nó sẽ ra và nó dễ bám ở trên thân chậu. Nếu mà trồng mà lung lay hoặc bị gió nó thổi thì cây nó cũng không phát triển được. Xử lý lại cây vừa trồng sau khi đã cố định. Ví dụ như có những chiếc lá nó bị bệnh hoặc là bị nấm như thế này, cần tiến hành ngắt bỏ. Và kiểm tra lại trong bộ rễ, nếu cũng bị thì chúng ta cũng nên bỏ luôn, không có được tiếc. Mọi người có thể dùng móc để treo hoặc là để trực tiếp chậu hồ điệp ở trên một vị trí nào đó, nhưng mà bắt buộc nó phải cách mặt đất khoảng 40 đến 50 cm, tại vì ở độ cao như vậy nó sẽ giúp cho cây lan hồ điệp phát triển rất là tốt nhờ lượng hơi ẩm cao ở những vị trí từ 40 đến 50 cm tính từ mặt đất. Và đặc biệt là phải để ở nơi râm mát, tránh ánh nắng trực tiếp từ mặt trời. Và sau 1-2 tháng thì khi cây đã quen dần với khí hậu ở tại địa phương thì chúng ta sẽ dần dần chuyển cây để cho cây nó sẽ thuần hơn trong môi trường tự nhiên. Sau khi đã trồng xong thì mình sẽ xử lý kích rễ cho cây lan hồ điệp vừa trồng. Mình sẽ sử dụng tỏi để làm một hỗn hợp để kích rễ cho cây lan hồ điệp vừa trồng. Và mình dùng chỉ một lượng như thế này, tầm khoảng 50g, và mình sẽ bỏ hết tất cả lớp vỏ lụa. Đem phần gừng vừa làm sạch và tiến hành xay nhuyễn với 200ml nước. Lọc để lấy phần nước gừng đã xay và bỏ phần cành. Pha với bình 2 lít nước và mình sẽ phun lên trên cây lan hồ điệp vừa trồng. Mình sẽ phun đều lên trên tất cả những bộ phận của cây và có thể phun được lên trên hoa. Đặc biệt những chất ở trong gừng nó giúp cho cây lan hồ điệp ra rễ rất là nhanh và nó sẽ không gây nóng cho cây, nên mọi người hãy yên tâm mà sử dụng. Đặc biệt mọi người có thể dùng trên những cây khác, ví dụ trên những cây lan hồ điệp đã trồng lâu năm và những cây phong lan khác. Nó giúp kích rễ rất là tốt. Và cảm ơn tất cả mọi người đã luôn theo dõi và đồng hành cùng kênh. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo của kênh.